Giữa những thảo nguyên bất tận, sa mạc khắc nghiệt và dãy núi phủ tuyết trắng, Mông Cổ hoang dã mở ra một thế giới nơi thiên nhiên vẫn giữ nguyên nhịp thở nguyên sơ của nó. Đây là vùng đất của những đàn linh dương phi nước đại trong gió lạnh, của sói xám lặng lẽ săn mồi dưới bầu trời bao la, và của đại bàng vàng sải cánh trên những vách đá hiểm trở. Trong video này, chúng ta sẽ cùng theo chân các loài động vật hoang dã tiêu biểu của Mông Cổ, khám phá cách chúng sinh tồn, săn mồi và thích nghi với khí hậu khắc nghiệt bậc nhất hành tinh. Hãy cùng lắng nghe tiếng gọi của thảo nguyên và bước vào hành trình khám phá Mông Cổ hoang dã, nơi sự sống luôn phải chiến đấu để tồn tại. Chào mừng đến với Mông Cổ hoang dã. Mông Cổ có diện tích khoảng 1.564.000 km vuông ở Trung Á, giữa Nga ở phía Bắc và Trung Quốc ở phía Nam. Địa hình của nó rất đa dạng, từ những đồng bằng rộng lớn, các dãy núi như Altai đến những sa mạc rộng lớn như Góp. Nhiệt độ dao động từ âm 40 độ C vào mùa đông đến 38 độ C vào mùa hè, với các mùa rõ rệt và gió mạnh. Các vùng sinh thái chính bao gồm thảo nguyên lạnh, sa mạc khô cằn và vùng núi cao. Các con sông như Selenga và các hồ như Kovsker duy trì độ ẩm cho các khu vực, trong khi phía Nam trải qua những thời kỳ dài ít mưa. Thảm thực vật xen kẽ giữa cỏ ngắn, cây bụi cứng cáp và các quần thể thừa thớt ở vùng núi. Những điều kiện này định hình các chiến lược sinh tồn khắc nghiệt cho động vật ăn cỏ và ăn thịt, ảnh hưởng đến sự di chuyển, kiếm ăn và nơi trú ẩn. Giữa sa mạc Gobi và những thảo nguyên thoáng đãng hơn ở phía Bắc, cảnh quan thay đổi dần dần, hé lộ những khu vực nơi cỏ theo mùa hỗ trợ một loài ăn cỏ chuyên biệt khác. Linh dương Saiga. Linh dương Saiga là một loài linh dương cỡ trung bình, được nhận biết bởi chiếc mũi mềm dẻo hướng xuống dưới. Cấu trúc này lọc các hạt trắng và điều chỉnh không khí mà nó hít vào. Con đực có sừng với các vòng rõ ràng dọc theo trục, cơ thể dài khoảng 1,2 m, nặng từ 25 đến 40 kg. Bộ lông thay đổi theo mùa, dày hơn vào mùa đông và mỏng hơn vào mùa hè, đảm bảo khả năng cách nhiệt hiệu quả ở những vùng trống trải. Cấu tạo cơ thể mảnh mai và tứ chi dài giúp chúng di chuyển nhanh chóng trên những vùng thảo nguyên rộng lớn. Sự thích nghi của quần thể này với điều kiện Mông Cổ liên quan đến các phản ứng sinh lý chính xác, khả năng điều chỉnh lưu lượng máu trong khoang mũi, tối ưu hóa nhiệt độ không khí hít vào, điều cần thiết trong môi trường có gió liên tục và độ ẩm thấp. Trong thời kỳ khang hiếm thảm thực vật, chúng sử dụng cỏ khô và các loại cây thảo nguyên có khả năng sống sót trong thời gian dài mà không cần mưa lớn,
Hệ tiêu hóa sử dụng chất xơ bền, cho phép chúng ăn ngay cả khi thảm thực vật có hàm lượng dinh dưỡng thấp. Hiệu quả trao đổi chất này duy trì sự di chuyển để tìm kiếm những đồng cỏ tốt hơn trong suốt các mùa. Linh dương Saiga thể hiện khả năng đáng kinh ngạc trong việc tăng tốc và thay đổi hướng đạt tốc độ vượt quá 70 km/h. Sự nhanh nhẹn này làm giảm nguy cơ bị tấn công bởi kẻ săn mồi và tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiếp cận các khu vực xa xôi khi nguồn thức ăn phân bố không đều. Tầm nhìn ngoại vi rộng giúp nó phát hiện chuyển động ở khoảng cách rất xa, và thính giác nhạy bén giúp nó phản ứng với những tiếng động rải rác trên đồng bằng. Trong các nhóm lớn, những con trưởng thành giàu kinh nghiệm sẽ xác định được những tuyến đường an toàn hơn. Trong thời gian sinh con cái tạm thời tách mình ra ở những địa điểm kín đáo, sau đó quay trở lại nhóm để được bảo vệ tập thể. Vai trò sinh thái của linh dương Saiga bao gồm việc ăn các loại thực vật phát triển nhanh, ngăn ngừa sự tích tụ quá mức của cỏ khô. Sự hiện diện của nó cũng thu hút các loài ăn thịt thích nghi với khí hậu lạnh, thiết lập các mối quan hệ, điều chỉnh mật độ quần thể. Sự di chuyển của các đàn dọc theo hàng chục km đánh dấu các tuyến đường được sử dụng bởi các loài ăn cỏ khác phụ thuộc vào các khu vực đã được khám phá và có mật độ thực vật cao thừa hơn. Ở những nơi có linh dương Saiga sinh sống, luôn có sự năng động liên tục giữa các loài thực vật theo mùa, các loài động vật có vú nhỏ và các loài chim ăn, các nguồn tài nguyên lộ ra sau khi những loài động vật nhai lại lớn này đi qua. Trong bối cảnh rộng lớn và biến đổi này, một trong những loài động vật có vú thích nghi tốt nhất với môi trường khô cằn của lục địa xuất hiện. Lạc đà vi khuẩn hoang dã. Lạc đà vi khuẩn hoang dã có thân hình chắc khỏe, hai bướu tích trữ mỡ và bộ lông dày có màu sắc từ nhạt đến nâu. Những cá thể trưởng thành có thể cao tới 2 đến 3 mét tính đến bướu và nặng hơn 600 kg. Cấu trúc xương chắc khỏe, hỗ trợ những chuyến đi dài trên địa hình gồ ghề và nhiều cát, và lỗ mũi hẹp giúp giảm mất nước trong môi trường khô cằn. Móng guốc rộng giúp phân bổ trọng lượng, đảm bảo độ bám chắc chắn trên cồn cát và những khu vực đá. Sự sống còn của loài động vật có vú này phụ thuộc vào các cơ chế sinh lý chính xác. Khả năng chịu đựng cao với sự thay đổi nhiệt độ cho phép nó đối phó với sự dao động đột ngột giữa ngày và đêm. Cơ thể chịu đựng được những khoảng thời gian dài với nguồn cung cấp nước tối thiểu bằng cách điều chỉnh nồng độ muối để tối ưu hóa việc sử dụng các chất dự trữ trong cơ thể.
Ở những vùng khan hiếm tài nguyên, nó thích nghi bằng cách ăn các loại cây chịu mặn và thảm thực vật giàu chất xơ, được xử lý bởi hệ tiêu hóa hiệu quả. Khả năng thích ứng này đảm bảo sự tồn tại lâu dài ở những khu vực mà các loài động vật ăn cỏ khác không thể trụ vững. Một trong những khả năng đáng chú ý của nó là khả năng chịu đựng lâu dài dưới cái nóng khắc nghiệt và bão cát. Nó có thể di chuyển hàng trăm km khi cần thiết, thay đổi tốc độ tùy theo nguồn thức ăn sẵn có. Tầm nhìn rộng giúp nó nhận diện các mối đe dọa từ xa, và tư thế cao giúp nó có tầm nhìn hiệu quả trên các đồng bằng rộng mở. Trong các nhóm nhỏ, nó thể hiện sự tổ chức đơn giản với những con trưởng thành giàu kinh nghiệm dẫn đường, các tuyến đường thay đổi theo mùa và nguồn nước sẵn có. Con cái chăm sóc con non trong thời gian dài, đảm bảo chúng học được các tuyến đường và điểm an toàn. Lạc đà vi khuẩn hoang dã đóng góp trực tiếp vào động lực sinh thái của vịnh Bengal và các vùng lân cận. Chế độ ăn của nó ảnh hưởng đến sự tái sinh của các loài thực vật kháng bệnh, và những con đường mỡ của nó đóng vai trò như hành lang được các loài động vật ăn cỏ khác sử dụng. Việc tiêu thụ các loài thực vật phân tán ngăn cản sự phát triển của các bụi cây cứng cáp hơn, tạo điều kiện thuận lợi cho các khu vực nơi các loài động vật có vú nhỏ và chim tìm thấy thức ăn. Trong những đợt hạn hán kéo dài, sự di chuyển của các nhóm này cho thấy những địa điểm ổn định hơn được các loài săn mồi sử dụng, vốn phụ thuộc vào sự hiện diện của các loài ăn cỏ này. Sự tồn tại lâu dài của quần thể này là một chỉ báo về tính toàn vẹn của môi trường khô cằn và bán bụi rậm ở nội địa Mông Cổ. Xa hơn về phía Tây, trong vùng chuyển tiếp giữa những bậc thang rộng và đồng cỏ khô cằn gần biên giới sa mạc, một dòng dõi động vật ăn cỏ khác vẫn duy trì nguồn gen lục địa cổ xưa. Ngựa Przewalski. Ngựa Przewalski có thân hình nhỏ gọn, bờm ngắn, dựng đứng và màu nâu hạt dẻ đồng nhất với những vùng nhạt hơn ở bụng. Nó cao khoảng 1,35 m ở vai và nặng từ 250 đến 300 kg. Hộp sọ chắc khỏe, tứ chi vững chãi và móng guốc cứng cáp đảm bảo sự ổn định trên địa hình gồ ghề. Cấu trúc cơ bắp dày đặc cho phép di chuyển liên tục trên các bậc thang. Cấu trúc cơ bắp dày đặc cho phép di chuyển liên tục trên các bước đi, trong khi lưng ngắn giúp tăng cường khả năng nâng đỡ trọng lượng cơ thể. Bộ lông thích nghi theo mùa, cung cấp khả năng cách nhiệt hiệu quả trong những tháng mùa đông khắc nghiệt. Các chiến lược sinh tồn là kết quả của hàng nghìn năm chịu áp lực môi trường.
Ngựa điều chỉnh quá trình trao đổi chất để chịu đựng những khoảng thời gian dài với thức ăn chất lượng thấp, lấy năng lượng từ cỏ giàu chất xơ và tiêu hóa chậm. Khứu giác của nó có thể xác định vị trí nước từ khoảng cách xa, một nguồn tài nguyên quan trọng ở những vùng khô hạn. Trong những thời kỳ gió mạnh, nó tìm kiếm những chỗ trũng trên địa hình để giảm thiểu sự mất năng lượng. Bộ răng chắc khỏe cho phép nó liên tục ăn các loài thực vật có tính mài mòn cao, duy trì khả năng kiếm ăn trong môi trường mà các loài ăn cỏ khác phải đối mặt với sự mài mòn răng nhanh chóng. Một trong những khả năng đáng chú ý của nó là khả năng di chuyển hàng chục km với tốc độ không đổi. Các nhóm nhỏ hơn luân phiên giữa đi bộ và chạy nước kiệu tùy thuộc vào địa hình. Khả năng thính giác nhạy bén giúp nó phát hiện những tiếng động nhỏ, trong khi tầm nhìn rộng cho phép nó dự đoán được sự tiếp cận của kẻ săn mồi. Tổ chức xã hội bao gồm một con đực đầu đàn, một vài con cái và những con non, tạo thành các đơn vị ổn định giao tiếp thông qua các tín hiệu cơ thể trực tiếp. Ngựa con đi theo nhóm ngay sau khi sinh, học các tuyến đường an toàn và các điểm kiếm ăn dễ dự đoán hơn. Các cuộc xung đột hung hăng chủ yếu xảy ra giữa các con đực cạnh tranh để tiếp cận con cái hoặc các khu vực kiếm ăn tốt hơn. Tầm quan trọng sinh thái của loài ngựa này liên quan đến việc thay đổi thảm thực vật dưới tán cây, duy trì sự đa dạng trong các bậc thang. Thói quen ăn một lượng lớn cỏ làm giảm sự tích tụ vật chất khô, tạo điều kiện thuận lợi cho các loài thực vật thân thảo phụ thuộc vào không gian để phát triển. Sự di chuyển liên tục tạo ra những con đường mòn được sử dụng bởi các loài động vật có vú nhỏ khám phá thảm thực vật còn sót lại. Các loài ăn thịt cỡ trung bình chiếm giữ các khu vực gần các nhóm, quan sát các cơ hội khi các cá thể, dù trẻ hay già, chậm lại. Sự hiện diện của loài ngựa này duy trì sự cân bằng chức năng giữa các vùng, cho phép sự phát triển của các loài chim làm tổ trên mặt đất và côn trùng phụ thuộc vào thực vật lộ thiên. Ở rìa phía đông của dãy núi Altai, nơi địa hình dốc lên và thảm thực vật trở nên thưa thớt hơn, một loài động vật móng guốc nhanh nhẹn xuất hiện, có khả năng khám phá những sườn dốc hiểm trở một cách chính xác. Đó là dê rừng Siberia. Dê rừng Siberia được nhận biết bởi cặp sừng dài cong hướng về phía trước. Thân hình nhỏ gọn, chiều cao trung bình 90 cm, tính từ vai và cân nặng từ 60 đến 100 kg tùy theo vùng.
bộ lông dày màu nâu giúp giữ ấm ở độ cao trên 3.000 mét. Đôi chân ngắn, cơ bắp kết hợp với móng guốc cứng cáp có cạnh bám chắc, cho phép di chuyển chính xác trên những tảng đá không ổn định và sườn dốc. Khả năng chống chịu của loài dê này với điều kiện khắc nghiệt của dãy núi Altai đòi hỏi những điều chỉnh sinh lý phức tạp. Quá trình trao đổi chất duy trì nhiệt độ cơ thể ổn định, ngay cả trong điều kiện gió mạnh và bão tuyết theo mùa. Khả năng tiếp cận thảm thực vật khó với tới, chẳng hạn như rêu, cỏ, núi cao và cây bụi thấp, đảm bảo nguồn thức ăn ở những khu vực mà các loài động vật ăn cỏ khác không thể đến được. Trong thời kỳ khan hiếm, nó ăn những phần nhiều chất xơ hơn của thảm thực vật, duy trì sự sống bằng chế độ ăn có giá trị năng lượng thấp hơn. Nhu cầu nước thấp xuất phát từ khả năng hấp thụ độ ẩm trực tiếp từ thức ăn. Những khả năng nổi bật nhất của chúng bao gồm khả năng giữ thăng bằng tuyệt vời và những cú nhảy xa giữa các tảng đá. Những cá thể giàu kinh nghiệm điều chỉnh tư thế cơ thể chỉ trong tích tắc, đảm bảo móng guốc tiếp xúc chắc chắn với bề mặt tối thiểu. Thị lực sắc bén giúp nhận diện kẻ săn mồi và đánh giá khoảng cách giữa các bề mặt không bằng phẳng. Trong các đàn gồm con cái và con non, chúng giao tiếp bằng các tín hiệu nhanh, trong khi những con đực lớn tuổi có xu hướng sống tách biệt, chỉ tiếp cận trong thời kỳ sinh sản. Những con non học được các tuyến đường thẳng đứng an toàn từ khi còn nhỏ, đi cùng con cái qua các lối đi hẹp và địa hình không ổn định. Dê rừng Siberia có ảnh hưởng trực tiếp đến sự cân bằng sinh thái của vùng núi. Bằng cách ăn thảm thực vật núi cao có khả năng chống chịu tốt, chúng hạn chế sự phát triển của các loài thực vật cạnh tranh với các loài nhỏ hơn, duy trì sự đa dạng sinh học cục bộ. Sự hiện diện của chúng thu hút các loài ăn thịt lớn, thường xuyên theo dõi các tuyến đường quen thuộc để tìm kiếm cơ hội săn mồi tự nhiên. Việc di chuyển liên tục giữa các độ cao khác nhau tạo điều kiện tiếp cận các khu vực được các loài chim sống trên đá và các loài thú nhỏ sử dụng. Ở những vùng cao hơn, nó trở thành một chỉ báo về sức khỏe của môi trường, vì sự hiện diện của nó gắn liền với sự ổn định của thảm thực vật và sự sẵn có của các sườn dốc phù hợp. Phía trên các tuyến đường của dê rừng, nơi độ cao thay đổi đột ngột và cái lạnh trở nên khắc nghiệt hơn, một loài mèo gần như vô hình thống trị những vách đá biệt lập. Đó là báo tuyết, một trong những loài động vật hiếm nhất trên hành tinh, được tôn kính như một bóng ma của những ngọn núi. Với cấu tạo thanh lịch thích nghi với địa hình dốc đứng, báo tuyết có bộ lông dày màu xám, điểm xuyết những đốm hoa văng rải rác hòa lẫn với đá. Chiếc đuôi dài, có thể dài hơn 90 cm, đóng vai trò như một đối trọng trên những sườn dốc.
Báo tuyết trưởng thành dài tới 1,30 m và nặng từ 30 đến 55 kg. Đầu tròn, chân ngắn và cơ bắp, cùng bàn chân rộng, có lông ở mặt dưới, giúp di chuyển dễ dàng trên địa hình lạnh giá và nhiều đá. Cấu trúc mũi rộng tối ưu hóa sự trao đổi nhiệt ở độ cao trên 3.500 m. Thị lực chính xác giúp xác định con mồi trên những sườn dốc xa. Những thích nghi về sinh lý cho phép chúng chịu được nhiệt độ thấp và nồng độ oxy giảm. Bộ lông hai lớp làm giảm sự phân tán nhiệt, trong khi cơ bắp thể hiện hiệu quả cao trong môi trường có nhiều gió. Thức ăn của chúng bao gồm dê rừng, cừu núi, chuột chủi và các loài động vật có xương sống cỡ trung bình khác. Trong thời kỳ khan hiếm thức ăn, chúng sử dụng các chiến lược giảm thiểu tiêu hao năng lượng, theo dõi các sườn dốc có mật độ động vật ăn cỏ cao hơn. Hàm và răng chắc khỏe, thích nghi với việc nghiền nát, cho phép chúng ăn được các mô cứng. Sự linh hoạt này giúp loài mèo này hoạt động tích cực ở những vùng mà nguồn thức ăn thay đổi theo mùa. Khả năng của chúng bao gồm nhảy xa hơn 6 mét, leo trèo nhanh chóng trên những tảng đá không ổn định và di chuyển I am lặng trên địa hình gồ ghề. Khả năng ngụy trang tự nhiên giúp giảm thiểu sự phát hiện của các loài động vật lớn. Các cá thể trưởng thành duy trì lãnh thổ rộng lớn với diện tích từ hàng chục đến hàng trăm km vuông. Giao tiếp diễn ra thông qua các dấu hiệu khứu giác và những tiếng kêu ngắn được sử dụng để tránh xung đột trực tiếp. Con cái tự cô lập mình trong các hang đá để chăm sóc con. Những con non ở lại với mẹ cho đến khi chúng học được các tuyến đường an toàn và các kỹ thuật săn mồi cơ bản thích nghi với địa hình. Sự hiện diện của báo tuyết điều chỉnh quần thể động vật ăn cỏ ở vùng núi cao, ngăn chặn các khu vực có thảm thực vật núi cao bị áp lực chăn thả quá mức. Sự di chuyển của nó giữa các thung lũng và vách đá tạo ra những tuyến đường được các loài chim và động vật có vú nhỏ theo dõi. Chúng sử dụng thức ăn thừa do loài mèo này để lại. Sự hiện diện thường xuyên của loài ăn thịt này cho thấy sự ổn định trong hệ sinh thái núi, vì nó phụ thuộc vào chuỗi thức ăn hoàn chỉnh và nguồn thức ăn tương đối dễ dự đoán. Ở những khu vực có độ dốc lớn, hoạt động của nó duy trì sự cân bằng giữa các loài cạnh tranh nhau về nguồn tài nguyên hạn chế. Trong số những tầng rừng taiga này, một trong những loài săn mồi hiệu quả nhất, lục địa đã xuất hiện một cá thể tận dụng mọi mảnh vỡ của môi trường này để săn mồi. Hổ Siberia.
Hổ Siberia hoạt động ở những khu vực rậm rạp nhất của rừng taiga phía đông, nơi những thân cây cao và đất ẩm ướt tạo ra những điểm quan sát chiến lược. Khối lượng cơ thể lớn cho phép tập trung lực trong những khoảng thời gian ngắn, trong khi bộ lông dày giúp giảm mất nhiệt trong môi trường khắc nghiệt. Những chuyển động dài và yên lặng là kết quả của các khớp và cơ bắp khỏe mạnh, thích nghi với sức bền lâu dài. Mỗi bước tiến đòi hỏi phải phân tích trực tiếp địa hình, tìm kiếm những bề mặt chắc chắn để tránh tiếng ồn không cần thiết. Việc kiếm ăn phụ thuộc vào những cơ hội chính xác, thường bị giới hạn bởi khoảng cách dài giữa các con mồi. Những con hổ trưởng thành duy trì phạm vi lãnh thổ rộng lớn, được tuần tra liên tục để tránh cạnh tranh trực tiếp với những con đực khác. Giao tiếp được thực hiện trực tiếp dựa trên các dấu vết để lại trên mặt đất và thân cây, vạch ra các tuyến đường và đưa ra cảnh báo. Hổ cái thể hiện các chiến lược thận trọng để bảo vệ con non, giảm thiểu sự tiếp xúc và chọn những địa điểm khó tiếp cận hơn. Những chuyển động rộng rãi diễn ra trong thời gian có nhiều ánh sáng hơn, tận dụng các khoảng trống tự nhiên để quan sát môi trường. Hơi thở có kiểm soát giúp duy trì tốc độ ổn định trên địa hình dài và dốc. Khi gặp dấu vết của các loài khác, hổ phân tích mùi và áp lực dấu chân để xác định khoảng cách và hướng. Bộ lông dày có màu sắc thích nghi, giúp chúng hòa mình vào bóng tối của rừng taiga. Ở những vùng có tuyết rơi gần đây, hổ điều chỉnh tốc độ và độ sâu sải chân để tránh bị lún quá mức. Trong thời kỳ khan hiếm, hổ mở rộng phạm vi tìm kiếm, tiến đến các khu vực gần sườn núi và thung lũng đóng băng. Những cá thể lớn tuổi hơn chọn những tuyến đường ngắn hơn, chọn những địa điểm có tần suất xuất hiện động vật móng guốc cao hơn. Khả năng chịu đựng cái lạnh khắc nghiệt là kết quả của các cấu trúc bên trong giúp giữ nhiệt và phân phối năng lượng hiệu quả. Hành vi đơn độc làm giảm xung đột trực tiếp và tạo điều kiện thuận lợi cho việc kiểm soát tài nguyên dọc theo các tuyến đường di chuyển. Thỉnh thoảng, hổ băng qua những con đường mòn chung của hươu và nai sừng tấm, đánh giá từng dấu vết để lại trên bề mặt băng giá. Sự hiện diện của hổ ảnh hưởng đến việc tổ chức các quần thể khác nhau, điều chỉnh lịch trình và tuyến đường để tránh những cuộc chạm trán gần. Sự cân bằng này giữ cho các động lực cục bộ được tổ chức và hoạt động, đảm bảo tính liên tục của các mối quan hệ sinh thái trong rừng taiga. Ở những thung lũng thấp phía bắc dãy núi lớn, nơi các con sông tạo thành dòng chảy liên tục và bờ sông rậm rạp, một kỹ sư tự nhiên xuất hiện, có khả năng định hình lại toàn bộ cảnh quan. Trong dòng nước lạnh giá của sông Selenge, một trong những nguồn nước quan trọng nhất của Mông Cổ, hải ly Á Âu đã biến đổi môi trường một cách đáng kể.
có khả năng thích nghi và hình dáng phù hợp với đời sống dưới nước. Hải ly Á Âu có bàn chân sau có màng, răng cửa màu cam mọc liên tục và một cái đuôi rộng hình mái, chèo được bao phủ bởi vảy. Nó có chiều dài từ 75 đến 100 cm và nặng từ 18 đến 30 kg. Lớp lông kép đảm bảo khả năng cách nhiệt ngay cả trong những dòng sông băng giá ở miền Bắc Mông Cổ, nơi nước giữ lạnh trong thời gian dài. Phần thân sau khỏe mạnh hỗ trợ những chuyến bơi đường dài, cho phép con vật khám phá mọi thứ, từ những dòng suối nhỏ đến những hồ rộng lớn. Khả năng thích nghi của hải ly với môi trường ven sông bao gồm khả năng điều chỉnh nhiệt độ, khả năng chịu đựng khi ngâm mình và khả năng ở dưới nước trong vài phút. Các van ở lỗ mũi và tai ngăn nước xâm nhập khi lặn. Răng cửa cắt được thân cây cỡ trung bình và dạ dày được chia ngăn giúp xử lý vỏ cây và các sợi xơ cứng. Trong thời kỳ khăn hiếm thảm thực vật, chúng sử dụng các cành cây được cất giữ trong các cấu trúc ngầm dưới nước, đảm bảo nguồn thức ăn ngay cả khi thảm thực vật rụng lá hoặc trở nên không thể tiếp cận do bờ sông đóng băng. Một trong những khả năng nổi tiếng nhất của chúng là xây dựng các đập và nhà phức tạp điều chỉnh dòng chảy của nước. Hải ly điều chỉnh chiều cao của các rào chắn theo dòng chảy và thể tích của sông, tạo ra các hồ ổn định cho phép tiếp cận an toàn đến lối vào ngầm của nhà. Loài này cắt rất chính xác, chọn những loại gỗ nhẹ hơn để vận chuyển và những mảnh gỗ đặc hơn để làm nền móng. Di chuyển trên cạn chậm hơn nhưng được kiểm soát, và đuôi đóng vai trò như điểm tựa trong quá trình cắt cành. Bơi lội yên lặng giúp giảm nguy cơ bị kẻ săn mồi phát hiện. Hành vi xã hội bao gồm các nhóm gia đình gồm một cặp sinh sản và con non ở các độ tuổi khác nhau. Sự hợp tác giữa các cá thể là điều cần thiết để duy trì các cấu trúc, đảm bảo nhiệt độ bên trong ổn định và bảo vệ con non. Ở những vùng lạnh, hoạt động của chúng duy trì các khu vực có nước chảy một phần, ngay cả khi có băng theo mùa, mở rộng cơ hội cho các loài khác. Do đó, hải ly đóng vai trò định hình cảnh quan ven sông và là chỉ số trực tiếp về chất lượng môi trường. Khi các dòng nước chảy xuống những bậc thang khô hơn, chúng ta hoàn thành chu kỳ các loài cấu thành nên hệ động thực vật hoang dã của Mông Cổ, chuẩn bị nền tảng cho kết quả của hành trình này. Về phía đông, nơi bụi rậm trở nên rậm rạp hơn và ánh sáng xuyên qua tán cây thành những tia sáng hẹp, xuất hiện một loài săn mồi kín đáo và chuyên biệt, linh miêu Á Âu. Linh miêu Á Âu di chuyển lặng lẽ qua những vùng rậm rạp của rừng taiga, lợi dụng thảm thực vật rậm rạp để tránh tầm nhìn của các loài động vật khác.
cấu trúc cơ thể nhanh nhẹn, cho phép chúng di chuyển chính xác giữa các bụi cây thấp, chọn những điểm chắc chắn để di chuyển nhanh và có kiểm soát. Bàn chân rộng của chúng phân bổ trọng lượng trên tuyết, ngăn ngừa lún quá mức và đảm bảo sự ổn định trong những chuyến đi dài. Lông tai giúp bắt được những rung động nhỏ, rất cần thiết để xác định những chuyển động tinh tế ở các tầng thấp của rừng. Khứu giác nhạy bén phân tích mùi do động vật móng guốc và động vật có vú nhỏ để lại, từ đó định hướng tìm kiếm thức ăn. Hệ thống cơ bắp ở chân sau cung cấp đủ sức mạnh cho các xung động ngắn và hiệu quả, rất cần thiết để bắt mồi nhanh. Những cá thể trưởng thành di chuyển theo những tuyến đường xác định, phân tích từng khu vực trước khi quyết định tiếp tục hành trình. Tầm nhìn nhạy bén giúp phát hiện các chi tiết trong điều kiện ánh sáng yếu, hữu ích trong môi trường có cây cối rậm rạp che phủ. Trong thời gian có nhiều thức ăn hơn, linh miêu giảm các chuyến di chuyển dài và ở gần những khu vực có nhiều con mồi. Con cái chọn những vị trí kín đáo giữa các tảng đá và thân cây đổ để bảo vệ con non trong những tuần đầu tiên. Con non chăm chú quan sát chuyển động của mẹ, học cách nhận biết rủi ro và phân tích các âm thanh cảnh báo. Linh miêu duy trì hành vi dè dặt, tránh tiếp xúc lâu với các loài ăn thịt khác trong khu vực. Bộ lông dày giúp điều hòa nhiệt độ cơ thể và đảm bảo cách nhiệt hiệu quả, ngay cả trong những ngày có gió liên tục. Màu sắc thích nghi tạo ra sự tương phản tối thiểu với môi trường, giảm khả năng bị con mồi tiềm năng phát hiện. Khi tìm thấy dấu vết mới trên mặt đất, nó phân tích độ sâu, hướng và kiểu trọng lượng để xác định khoảng cách đến nguồn. Chuyển động có kiểm soát cho phép nó tiếp cận các động vật có vú nhỏ mà không gây ra tiếng động đáng kể. Khi đến những khu vực thoáng đãng hơn, linh miêu giảm tốc độ và quan sát địa hình trước khi tiếp tục di chuyển, tránh sự tiếp xúc không cần thiết. Những cá thể non sẽ hoàn thiện kỹ năng vận động trong vài tháng đầu đời, khám phá những thân cây thấp và độ cao nhỏ. Sự hiện diện của linh miêu ảnh hưởng trực tiếp đến hành vi của các quần thể khác nhau, giúp điều chỉnh lịch trình và lộ trình để tránh chạm trán trực tiếp. Loài mèo này đóng vai trò thiết yếu trong việc điều chỉnh các loài động vật ăn cỏ nhỏ, góp phần vào sự cân bằng chức năng của rừng taiga. Các vùng hoang dã của Mông Cổ hé lộ những hệ sinh thái tự nhiên rộng lớn, được duy trì bởi các loài ăn cỏ thích nghi với điều kiện khắc nghiệt và các loài săn mồi điều chỉnh động lực của núi, hẻm núi và sông. Mỗi môi trường quan sát được đều thể hiện sự phụ thuộc lẫn nhau giữa khí hậu, địa hình và hệ động vật, tạo nên một tổng thể chức năng duy trì sự ổn định sinh thái. Bằng cách theo dõi những loài động vật có vú này trong lãnh thổ của chúng, người ta hiểu được các chiến lược sinh lý, hành vi và cấu trúc
duy trì sự sống sót ở những khu vực có tính dự đoán môi trường thấp. Sự đa dạng được tìm thấy củng cố tầm quan trọng của môi trường nguyên vẹn đối với các quá trình tự nhiên thiết yếu. Nếu bạn cảm nhận được sức mạnh của hành trình này, hãy để lại cảm nghĩ cho video và đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo về thiên nhiên trong trạng thái thuần khiết nhất. Hẹn gặp lại lần sau.